Chào các bạn, hôm nay tôi sẽ giới thiệu đến các bạn một cỗ máy xuất hiện ở trong Choshin Sentai Jetman được phát hành vào năm 1991 đến năm 1992. Như các bạn thấy thì đây chính là Jet Garuda, khi nó ở dạng là một cỗ máy bay airship, có thể hiểu là khinh khí cầu. Tôi nhìn thấy nó không có giống là khinh khí cầu lắm các bạn ạ. Tôi nhìn thấy nó giống một chiếc máy bay hơn. Và khi ở cái dạng là airship này, nó được gọi là Bird Garuda. Đây, chim Garuda. Còn khi nó chuyển hóa thành dạng robot thì nó có tên là Jet Garuda. Và đây là phiên bản DX. Nếu như Jet Icarus của chúng ta là DX Chogokin thì ở cái con này nó chỉ là phiên bản DX mà thôi. Chúng ta nhìn cái mặt sau của hộp nhé. Mặt sau của hộp là được thiết kế theo kiểu đứng. Và đây, Made in Japan, Bandai 1991. Để xem giá tiền của nó nhé. Đây, giá của nó được bán vào năm 1991-92 là 8.000 Yên do Bandai đưa ra. Bây giờ mua thì cái giá trên trời các bạn ạ. Và bây giờ chúng ta sẽ tìm hiểu về món đồ chơi này các bạn nhé. Và trên tay tôi là cỗ máy Bird Garuda. Nhưng tiện đây tôi sẽ nói sơ qua về Garuda các bạn nhé. Tất nhiên cũng chỉ là thông tin tôi tìm hiểu ở trên mạng mà thôi. Garuda là một loài chim huyền thoại hoặc là một sinh vật giống chim trong thần thoại Hindu hoặc là Phật giáo. Garuda được mô tả là vua của loài chim, thường được mô tả như một con chim khổng lồ hoặc là dạng hình người đàn ông có cánh và có một số đặc điểm của loài chim. Và đây, ở cái dạng là Bird Garuda thì nó cũng mang cái hơi hướng là một chú chim đó các bạn. Và đây là Hyper Haken của chúng ta, rất to và rất là nặng. Mặc dù Jet Garuda không có kim loại, không phải là Chogokin, nhưng Icarus của chúng ta là Chogokin các bạn nhé. Để Chogokin cho nên vẫn có kim loại. Và hai cái phần này kết hợp lại với nhau quá nặng. Và các bạn biết không, tuy gọi rằng là kết hợp nhưng thực sự nó không có gắn liền với nhau, mà chúng chỉ được đính với nhau thông qua một cái miếng màu đen như thế này. Và tôi nghĩ rằng Bandai có thể làm cho chúng nó ráp trực tiếp với nhau. Tuy nhiên do cái sự to cồng kềnh và cái sự nặng của hai phần, cái khớp ráp của nó e rằng không chịu đựng được, sẽ dễ bị gãy. Cho nên Bandai đã xử lý bằng cách này. Đó là một cái dạng như là một cái đế, và cái đế sẽ đính hai phần lại, và cái đế này nó sẽ chịu lực là chính các bạn. Và đây là Jet Garuda của chúng ta, là một cỗ máy, là một robot như thế này. Và như tôi đã từng nói đó, Garuda là một loài chim huyền thoại hoặc là mang hình dáng người với cặp cánh lớn và có những chi tiết của loài chim. Thì đây, cái cỗ máy Jet Garuda của chúng ta có một cặp cánh lớn như thế này và có những chi tiết như là cái phần móng vuốt và cái phần đầu là của loài chim. Thì cái thiết kế của nó dựa trên hình mẫu của Garuda ở trong đạo Hindu hoặc là Phật giáo. Và cũng rất là đẹp các bạn. Màu sắc này nọ rất là đẹp. Mặc dù dán đề can nhiều, nhưng ok, không sao cả. Đẹp là được.
Và đây chính là Red Icarus, một mẫu hợp thể được gác tay bởi Z Garuda và Z Icarus. Về form dáng của nó trước tiên nhé. Form dáng của nó thì ngoại trừ cái phần háng rộng, háng 2 hàng thì còn lại rất là ổn. Tay chân cân đối, đầu đẹp. Tôi kết nhất là cái phần đầu của nó đó các bạn. Phần đầu của nó thiết kế rất là đẹp luôn. Còn người thì rất là gọn gàng, không có gồ ghề phải không? Tay chân thon gọn gàng. Đó là về form dáng. Còn về màu sắc của nó tuy được kết hợp bởi 6 cỗ máy, màu hồng có, màu đỏ có, màu xanh dương có, màu vàng có, đủ màu luôn. Tuy nhiên khi hợp thể lại với nhau thì nó không có bị tách biệt ra đó các bạn. Ý của tôi là màu sắc của nó hòa trộn lại với nhau thành một thể thống nhất đó. Màu sắc cũng rất là ok nhé. Còn về cách ráp của nó, các bạn thấy nó có thể tạo thành Hyper Haken, và bây giờ nó có thể tạo thành gác tay Red Icarus như thế này. Rất là tuyệt vời. Tuy nhiên nó có một điểm mà tôi không hài lòng. Đó chính là cái phần bàn tay của Icarus khi chúng ta hợp thể lại nó bị thừa ra. Và tôi nghĩ rằng do cái tính chất đồ chơi của những năm 90 thôi. Những năm 90 thì đồ chơi nó thường là bắn cái bàn tay này ra nè các bạn. Và chính vì nó bắn cái bàn tay này ra cho nên nó không thể nào giấu cái bàn tay vào bên trong cái phần tay được. Nếu như không có cái cơ chế bắn bàn tay ra thì cái bàn tay này nó sẽ làm nhỏ lại, và ở bên trong cái ống tay của nó, ngay chỗ cái đầu của hai con chim màu vàng và màu xanh dương đó các bạn, nó có thể chừa cái phần bàn tay này vào bên trong hai cái chỗ đầu chim đó. Thì khi đó chúng ta lắp ráp sẽ không bị thừa thãi cái gì nữa. Thì tóm lại cách ráp của nó cũng rất là tuyệt vời rồi. Đó là tất cả cảm nhận, ý kiến cá nhân của tôi về mẫu sản phẩm Z Garuda nói riêng và Red Icarus nói chung. Các bạn có ý kiến gì về mẫu sản phẩm này thì hãy comment chia sẻ ở bên dưới nhé. Clip đến đây là kết thúc. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các clip sau.